cho tình yêu luôn ấm nồng. Hãy trao cho nhau trao nụ hôn phút ban đầu và yêu nhau thật nhiều em nhé. Mừng và xin lời hân hoan chào đón toàn thể quý vị khách quý, quý bạn không được ngoài, quý bạn bè đang ở gần xa đã dành chút thời gian và ngọc của mình cùng về chúc mừng với gia đình chúng tôi trong tiệc mừng lễ tân hôn của chủ đề Phong Quy và cưới nhau thì vướng trong buổi tiệc ngày hôm nay. Và ngày hôm nay quả thực là một ngày hạnh phúc trọn đời đối với cưới nhau và chủ đề, cũng là ngày vui đối với gia đình chúng tôi. Và mình cũng rất vui và rất là vinh dự khi là người dẫn gia đình trong tiệc cưới ngày hôm nay. Và chắc vẻ Phi Dung sẽ được thay lời cho từ phía gia đình, thay lời cho đời tân hôn cùng với nhịp thực hiện chương trình bát nhạc kỹ thuật nhà hàng Thu Yên. Xin gửi đến quý vị lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng trân trọng nhất. Niềm vui lớn nhất của họ là khi sinh con ra, đứa con thương lớn trực diện con cái của mình được lớn lên trưởng thành hạnh phúc và yên bề gia thất. Và ngày hôm nay hai bên gia đình đón chính là tiểu thân phủ màu của cô dâu và chủ đề. Họ thực sự hạnh phúc khi chứng kiến con cái của mình được có hạnh phúc như ngày hôm nay. Và tất cả quý vị chúng ta cùng về đây để cùng minh chứng đích thực cho tình yêu của chủ đề Văn Quy và cô dâu Thị Vượng. Và từ đây cùng để ra mắt quý vị thất quỷ hay gia đình của chúng tôi, thì sau đây trân trọng kính mời lên sân khấu đại diện từ quỹ quan viên gia đình họ nhà trai, trân trọng kính mời quỹ ông bà Huỳnh Văn Sang và Phạm Thị Vừa là thân phụ và thân mẫu cao quỹ của chủ đề Huỳnh Văn Quy. Xin mời quý vị chúng ta dành một tràng vỗ tay thật lớn, thật nồng nhiệt để chào đón gia đình họ nhà trai của chúng tôi. Trân trọng kính mời. Vũ trụ tình yêu là thứ tình cảm kỳ diệu, là món quà mà tạo hóa đã ban tặng cho mỗi con người chúng ta, và xuất phát từ một tình yêu cao thượng, một tình yêu chân thành. Văn Quy chàng trai cơ ngon tổng tủ đã dành trọn cả tình yêu của mình cho con gái Thị Vượng, người con gái hiền hậu đẹp na. Và trải qua bao nhiêu thử thách của không gian và thời gian, thì hôm nay đây tình yêu của họ đã đủ lớn, đủ hơn và để đồ chuyển vui. Vâng, và giờ đây là những tiết mục thăng hoa tình yêu tuyệt vời nhất của cô dâu và chủ đề. Xin mời quý vị hãy cùng ngửa mắt ra cổng cảnh của gia đình chúng tôi và cùng vang lên những tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt để chào đón bức tranh tình yêu mang tên Văn Quy và Thị Vượng. Xin mời trong những trang phục trong ngày cười đang để lên sân khấu để ra mắt cười của mình. Hai gương mặt trực trong ngày hôm nay cảm nhận hạ cô dâu xinh đẹp Thị Vượng sẽ như cùng chủ đề ăn tài chúng tôi trong ngày trọng đại của cô dâu và chủ đề. Và cùng để đáp lại những tên ngọc của quý vị khách quý thì ngay sau đây từ phía gia đình chúng tôi sẽ có với lời phát biểu những lời cảm ơn chân thành để chia sẻ quý vị. Và chúng tôi rất là cần mời ông Huỳnh Văn Sang là thân phụ của chủ đề sẽ có với lời phát biểu. Dạ xin thưa quý vị, dạ xin thưa bà con người ngoài vừa hai bên và cộng bạn bè thân hữu gần xa, hôm nay là ngày lễ thành hôn của hai con chúng tôi trong thời tiết lạnh giá lạnh, nhưng bà con cùng bạn bè thân hữu đã đến tham dự đông đủ, vợ chồng chúng tôi chẳng có gì hơn. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Một năm mới tràn đầy hạnh phúc và an khang. Và ngay sau đây thì từ phía nhà hàng Thu Liên của chúng tôi cũng có một món quà rất là ý nghĩa để chúc mừng cho cô dâu và chủ đề trong năm hạnh phúc. Chúc mừng cảm ơn món quà đến từ nhà hàng Thu Liên. Vừa qua xin được thay lời cho gia đình cầu cho cho chủ đề cảm ơn món quà đến từ nhà hàng Thu Liên. Bên em anh xây trong hạnh phúc, đôi môi em anh ngỡ cánh đào. Bên anh em nghe trong lòng giai điệu tình yêu, ta đi bên nhau đón xuân đang về tới, hôn hoa bao cùng với đất trời. Xin nâng ly lên chúc nhau thêm hạnh phúc, chào mừng một mùa xuân đang tới.
con chủ. Những thứ tiếng cơ nhơ và chủ đề đắt đẻo tay nhau, ăn càng đi cho môi. Từ đây chính thức là vợ chồng sống trong năm hạnh phúc. Vâng vâng một nửa, xin mong mời chúng ta hãy cùng cả tập đầy kia bảo ly trước thật cao, cây cầm hồn trước mọi niềm vui của gia đình chúng tôi. Ngày sau đây xin mời mọi chúng ta cùng đăng ký lên nào. 1, 2, 3. Vâng, xin được cảm ơn quý vị. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chú rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3 yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. 1, 2, 3 yo, mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3 yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. 1, 2, 3 yo, mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Bye.
Yeah.
Vâng, và xin cảm ơn tình hợp của Kiều Xuân rất nhiều. Và cùng với quý vị khách gần biển, ngay sau đây quý vị sẽ được gặp gỡ một vị khách rất là thân thương. Thank you.
anh yêu nhất đôi môi hồng, yêu đôi mắt say mơ. Anh yêu tóc em buông dài, yêu em tình ngất ngây. Anh yêu mãi đôi tay mềm, yêu em lúc em đàn. Anh yêu tiếng ca êm đềm, khẽ hát câu dịu dàng. Chiều chiều bên nhau nhìn trăng vàng, tay cầm tay ta cùng mơ màng, xây đắp mộng đẹp cho tương lai, thương yêu nhau mãi mãi. Yêu em biết bao đêm dài, yêu em lúc ban mai, yêu em thiết tha bao tình, mãi mãi không phai nhòa. Anh yêu nhất đôi môi hồng, yêu đôi mắt say mơ. Anh yêu tóc em buông dài, yêu em tình ngất ngây. Anh yêu mãi đôi tay mềm, yêu em lúc em đàn. Anh yêu tiếng ca êm đềm, khẽ hát câu dịu dàng. Chiều chiều bên nhau nhìn trăng vàng, tay cầm tay ta cùng mơ màng, xây đắp mộng đẹp cho tương lai, thương yêu nhau mãi mãi. Yêu em biết bao đêm dài, yêu em lúc ban mai, yêu em lúc em tươi cười khẽ nói yêu anh nhiều.